Xin chào anh em, đây là người khổng lồ của MSI GT83 VR Titan, là sản phẩm nổi bật nhất của MSI tại CES 2017 năm nay. Chiếc máy này được trang bị những cái gì tốt nhất mà một cái game thủ cần, đó là một cái màn hình 18,3 inch, kèm theo đó là một cái bàn phím cơ. Thì chiếc máy dòng máy Titan của MSI hiện tại là dòng máy đi đầu về bàn phím cơ. Thì riêng trên phiên bản GT83 VR Titan thì nó được trang bị bàn phím cơ rất là mới với loại switch là switch Cherry MX Silver, tức là một cái loại switch có cái hành trình ngắn hơn so với cái hành trình thông thường của những cái bàn phím cơ mà chúng ta vẫn dùng, chẳng hạn như là Brown hay là Blue. Và một nâng cấp nữa đó là cái đèn nền của bàn phím cũng là loại đèn nền RGB, chúng ta có thể tùy biến thoải mái thông qua cái phần mềm SteelSeries Engine phiên bản thứ 3. Bên cạnh bàn phím cơ thì cái bàn rê của Titan 83 GT83 Titan cũng là loại bàn rê tích hợp luôn cả numpad cảm ứng, nó có thể kích hoạt bằng cách nhấn vào cái nút numpad ở phía trên như thế này, nó tương tự như phiên bản GT80 trước đây. Còn đây là ngoại hình của GT83 VR Titan. Thì chiếc máy này có thêm một số cái điểm nhấn về thiết kế, chẳng hạn như là cái hai hốc tản nhiệt lớn hơn, kèm theo đó là các cái viền màu đỏ xung quanh, tạo lên một cái vẻ hầm hố dữ tợn của một cái chiếc máy chơi game hạng nặng. Về cấu hình của GT83 VR Titan thì phiên bản năm nay nó được trang bị vi xử lý Core 720HK, một con chip đảm mở khóa xung và cho phép ép xung thông qua các phần mềm MSI Ryzen Center. Ngoài ra thì chúng ta có rất là nhiều cái tùy chọn về các đồ họa, chẳng hạn như là GTX 1070, 1080 SLI hoặc là 1070 SLI, và cái hệ thống tản nhiệt của nó là Cooler Boost Titan, nó cũng sẽ có 2 quạt Whirlwind rất là to, kèm theo đó là nhiều cái ống đồng tản nhiệt, thì tùy theo cái thiết lập cấu hình là SLI hay là một card mà nó sẽ có bao nhiêu ống đồng.